sau 4 tiếng rưỡi mình đã đến Manila từ phi trường của Narita. Chuyến bay không dài không ngắn mà cũng mệt đó. Xong xuống phi trường thì mình phải làm thủ tục hải quan. Thì trước khi làm thủ tục hải quan đó là mình phải lên cái website này để mình đăng ký trước trong vòng 72 tiếng để cho chính phủ Phi biết là mình sẽ đến. Mà cũng nên book luôn, đặt luôn cái chuyến bay ra khỏi Phi, tại vì khi mà mấy đứa mà bay vô Phi đó là nó cần biết là có vô dưới 30 ngày hay trên 30 ngày. Tại nếu dưới 30 ngày á, thì không có cần visa với công dân Mỹ, nhưng mà trên 30 ngày á, thì phải cần visa. Nên nó muốn coi bằng chứng của cái chuyến bay ra khỏi nước của nó là nó mới tính được là dưới hay là trên 30 ngày. Thì công dân của Mỹ không có cần visa dưới 30 ngày như ông đã nói, và cũng không có cần phải chích ngừa. Nếu mà đến từ cái quốc gia nào mà không có cái yellow fever thì cái Mỹ là không có nằm trong cái danh sách đó. Nhưng mà mình đi vô Phi thì nó cho mình đem nhiêu tiền? Nó có khác ở bên Nhật không? Nó khác, đương nhiên là nó khác rồi. Bên Nhật trong cái video của Nhật thì hình như là 6.800 đồng tiền Mỹ, nhưng mà qua Phi thì nó cho mang nhiều hơn. Nếu mà mang dưới 10.000 đô la Mỹ thì không cần phải khai báo, hoặc là nếu mà mang tiền của Phi đó thì mang dưới 50.000 peso thì không cần phải khai báo. Qua đến Phi, việc đầu tiên á mà ông muốn làm á là đi cắt tóc ông. Cái đầu tóc bù xù. Bù xù thì cũng nói đến bù xù đâu, nhưng mà tại vì bên đây nó hay gió mà nó cứ bay, tóc nó cứ bay ngược vô mắt ông nên ông khó chịu nên phải đi cắt. Đang đi bộ dọc đường thì thấy cái tiệm cắt tóc này thì cũng ok nên là dừng vô cho ông cắt tóc. Hớn hở lắm. Sau 20 phút gọt tì á và mất 150 peso, ông trở thành một người mới với một cái diện mạo mới, cũng đẹp trai hơn chút. Miễn bà thấy đẹp là được rồi. Nhưng mà cái quan trọng đối với ông là tóc không còn bay vô mắt nữa. Sau khi cắt tóc xong á, thì ông bà bắt đầu đi bộ. Đường xá xe ở đây, xe muốn chạy sao chạy. Đi bộ đi chung với xe hơi. Ở ngoài lề đường nó không có cái đường cho cái người đi bộ, mà mình đi chung với nó ở lòng đường. Phần lớn mấy cái đường nhỏ là họ sẽ không có đèn giao thông. Thì ông quay cái cảnh ngay cái ngã tư này cho mấy đứa coi, rất là hãi hùng. Không có đèn giao thông mà có hai cái đường một chiều mà nó đi ngược lại với nhau. Xong đến lúc nó gần đụng nhau ngay cái ngã tư đó thì mỗi xe cứ tự động quẹo trái quẹo phải để né nhau qua hai cái con đường bên cạnh. Đi mấy đường này mà ai mà yếu tim cũng hơi mệt đấy. Nên là cái cách qua đường ở đây thì cũng giống như cách qua đường của Việt Nam, là mình cứ đi từ từ qua đường xong rồi xe nó tự động né. Đây nè, ông thâu cái cảnh mà bà đi qua đường cái khúc này thì cái đường này thì ít xe nên tương đối cũng dễ qua, nhưng mà cái này là ngày đầu tiên nên là ông bà phải tập qua đường trước để cho nó quen. Đó, cảnh bà này qua đường như vậy đó. Philippines có một cái tiệm mà bán gà rất là nổi tiếng tên là Jollibee. Thì cái đây mấy tháng trước khi ông bà đi đó thì họ có qua mở một chi nhánh ở Hillsboro, Oregon, mà người ta xếp hàng quá đông nên ông bà chưa có dịp đi thử. Nên sẵn qua đây Manila muốn đi thử cho biết. Bà với ông sáng sớm ngày đầu tiên đến Philippines là phải đi ăn liền, nên là hai người đi tới đó ăn xong thấy gà chiên ngon hơn, giòn hơn và nó không có mặn như ở Mỹ và nó juicy. Không phải như Mỹ, so với KFC. So với KFC thì nó ngon hơn. Xong rồi là tính đi bộ ra biển mà mưa quá, xong đi về. Cái giá của gà bên này thì đương nhiên bên Phi thì nó rẻ hơn bên Mỹ. Đặt một phần 6 miếng gà với lại một cái phần khoai tây nghiền á, là giá của nó là 567 pesos, là gần 10 đồng tiền Mỹ. Nhưng mà nếu mình đặt hai cái phần tương tự như vậy ở Mỹ á, là khoảng chừng 22,5 đồng. Đây là chợ Cash and Carry ở Manila.
Thì chợ này là lớn hơn chợ Cash and Carry ở bên Portland. Bên này nó có nhiều cửa hàng hơn, mà cái khuôn viên chợ nó cũng lớn hơn, bán nhiều đồ hơn. Pháo thì cái cây lúc quay về mua đi, mua về phòng. Mà giá cả bán sao? 134 cái này là giống như Đây. của Hàn Quốc á, 134 đồng peso của nó. Khoảng chừng Hoa là 140. 2,5 Cũng rẻ, 2,5 2 trái. kia rẻ. Ồ, trái này 4 trái. Còn táo sao? Fuji nè, Sushi Fuji 131 đô cộng thuế nên là thành 131. 131 4 trái. Nhưng mà phải biết trọng lượng nhiêu. 0.93 93 kg hả? Bao nhiêu ký? Ký là được 130, là cũng 2,5 đồng. Tức là được 2 pound hả? 2 pound hả? Nè, ta cắt sẵn cái cây đây nè. Đu đủ nửa trái 66 peso, khoảng hơn đồng chút xíu. Sầu riêng hả? Sao? Sầu riêng, đây là sầu riêng nè. 300 peso là bao nhiêu? 87 kg. Cái bịch. Em nhắn em nói con ở ngoài con không gọi điện thoại được. Nho 500 peso là 1,1 kg, khoảng hơn 2 pound. Nho lại mát à. Em giá nho mát á. 500 peso mà được có 1,1 kg à. Nho bên đây mắc mà. Mà cái nho nó bự ghê ha. Nho. 136 đồng một cái dĩ này. Thôi cảm ơn. Para hindi ko maipiko. Ito yung pala ito. Này có vẻ giống như là cái Fred Meyer hay là Safeway ở bên Mỹ, vừa bán đồ chợ vừa bán những đồ sử dụng ở trong nhà. Đây là các loại thịt giá cả, thì mình cứ tính khoảng chừng 57 peso, đó là $1 Mỹ.
Hôm nay là bà mấy đứa tròn 51 tuổi nên ông dẫn bà đi chợ. Tức là cả cuộc đời phải nấu ăn hả? Nói chút nữa tại đi ngang qua thấy cái này ghé vô chơi thôi, chứ là ông bà đang đi ra cái chỗ kia, nó gọi là giống như là cái Venice của Ý đó, để lại coi làm sao. Giờ này thì nó chưa mở cửa. Nhưng mà chiều lúc quay về ghé mua trái cây. Rồi Cá nè. Còn nhiều cái cá ghê anh. bây giờ cô nó có ớt à. Đây là quầy trái cây cắt sẵn. Bưởi hả em? Bưởi ăn được đó. Bao nhiêu ký? 1.3 ký hả? 136. 136. Ủa chứ còn cái 4.2 là cái giá mỗi ký là 420. Nên là 1.3 ký là Nó lột sẵn rồi. là 136. 136 là 250. Đó 250 được nhiêu đó bưởi đó. Nó chỉ rẻ hơn Mỹ thôi chứ mắc hơn Việt Nam. Sao vui chơi hả em? Không phải. Kiwi. Đâu. Quýt hả? Quýt bự ha. Không biết ngon không? Quýt là 240 đồng 1 ký, là phải là 120 thao. Thôi lấy 2 trái được rồi. 2 đứa ăn. Rồi. Rồi, ra trả tiền. Ra trả tiền rồi đi tiếp. Chợ này đâu có đủ đồ. Ở Kìa về. ớt kìa anh. Coi có ớt bột không? Hả? Coi Kìa có. ớt sao lên nè. Hot sauce nè. Hot sauce rồi. Anh nghĩ hớt bột hay là em biết không, có cái loại chai nước tương mà nó cay Cay luôn á. cay hả? Ừ. Thì giờ đi vòng vòng đây thử. Không phải có. Này không? Này không phải nước tương. Cái đó là. Không đi xe lắm chưa? Đây không có. Coi nó chỉ mấy cái bảng ở trên đó, kìa bên kia bên cái nữa qua phải. Nè. Đó, rồi kiếm đi. Nè nước tương nè. Đó, Đó, có cay tương kìa. cay nè phải không? Đó. Yep. Nè. Maggi nè. Chữ nè. Canoa nè, mà chili nè, chili nè. Chai này cho nó gọn em. Nhỏ nhỏ thôi. Nè, nó cũng có chỉ gọn cái gì đó. Mà thôi lấy cho đó đi nha. Đây là phòng ăn sáng của khách sạn ở Manila của ông bà. Thì bạn của bà với là gia đình cũng cứ hỏi là sao lâu quá chưa có video. Thì thường lúc đầu là ông tính là một thành phố là sẽ quay một cái video, nhưng mà bây giờ bà đề nghị với ông là khoảng chừng 4 bữa 5 bữa thì sẽ ra một cái video tùy theo, quay được nhiều ít để cho mọi người ở nhà có thể coi được những hình ảnh của ông bà đi tới đâu. Nên là nếu mà ở đây mà quay hết cái thành phố này mới đăng lên, phải 3 tuần sau mới đăng lên. Nên là bây giờ thì cứ khoảng chắc 3-4-5 ngày vậy đó đăng lên cái. Nếu vậy thì đến đây thì sẽ kết thúc cái đoạn video này.